Chào mừng mọi người đến với kênh Gia đình Vivu. Hôm nay gia đình mình đi Đà Lạt và nội dung của clip này chính là Đà Lạt ăn gì. Mời mọi người theo dõi. Trước khi vào nội dung chính, mọi người đừng quên đăng ký kênh Gia đình Vivu để đồng hành cùng gia đình mình nhé. Còn bây giờ bắt đầu thôi. Mình đang ở miếng gà Tường Vi nè mọi người, ngay trên đường Huyền Trân Công Chúa. Khi mà bước vào quán, mọi người sẽ thấy không gian quán rất là sạch sẽ. Đồ ăn thì miếng gà xé, rồi gà chặt, rồi trứng non được bày biện rất hết sức hấp dẫn ở trong những cái tủ kính. Và đặc biệt là quán được hai bác lớn tuổi nấu nướng và phục vụ, cho nên là khi mình đến đây phải đợi một chút. Thực sự là ngồi đợi món ăn có hơi lâu đó mọi người, nhưng mà về chất lượng thì mình đảm bảo, bởi vì lúc nào mình cũng đi Đà Lạt thì mình cũng lên đây ăn hết mọi người. Đầu tiên khi mọi người kêu một phần miếng gà xé trứng non thì mình sẽ được phục vụ một dĩa rau tươi Đà Lạt mọi người coi này. Đó, rất là hấp dẫn. Có rau xà lách, rau thơm đó mọi người thấy không. Rồi kế đến là mình sẽ có một cái gia vị rất là quan trọng của món ăn này, đó là hành tím. Trong một cái phần gà xé, miếng gà xé này thì có rất là nhiều cái bổi hấp dẫn. Mình sẽ quay cho mọi người coi nha. Đầu tiên phải nói là đến gà xé. Kế đó thì là mình sẽ thấy được cái miếng da. Và đây là trứng non. Rồi bây giờ mình sẽ nếm thử cho mọi người. Đây, bỏ rau vào, rau tươi, rau thơm, phải đầy đủ hết các loại gia vị thì mình mới cảm nhận được cái vị ngon của món miếng gà. Mọi thứ nó phải hòa lẫn trộn lẫn với nhau thì khi đó mình mới cảm thấy nó ngon. Đặc biệt ở đây thì là cho cái tiếp giá, mọi người muốn ăn giá thêm thì mình phải gọi nha. Mình sẽ thử miếng. Mình rất thích cái vị miếng ở đây, cái cọng miếng ở đây mình rất thích. Mình nghĩ là ở đây hai bác tự làm cái cọng miếng này đó. Tới phần nước dừa. Nước dùng rất là ngon nha mọi người. Mình thích vị ở đây. Đối với nhiều người thì có thể là hơi ngọt một chút mọi người, nhưng mà đối với mình là ngon. Nếu mà bạn nào thích ăn vị ngọt thì ở đây là địa chỉ lý tưởng dành cho bạn. Nếu như bạn là fan của bún bò Huế và đến Đà Lạt mà không ăn ở quán Trần Gia Hy thì là một thiếu sót. Hãy cùng gia đình mình khám phá một trong những quán bún bò lâu đời ở Đà Lạt này nhé. Bún bò hấp dẫn. Đây là cái mắm mà rất là ngon, mắm ruốc Huế mà người ta phải đặt từ Huế vô luôn. Mắm tên là Bà Mãn nè mọi người. Mình thì cũng ra ngoài Huế mình chưa có gặp cái mắm này bao giờ, nhưng mà mình phải mua từ đây về Sài Gòn để nấu bún bò Huế, tại vì cái vị nó ra rất là thanh và trong á, rất là ngon nha mọi người, thơm lắm. Ở đây là sử dụng nguyên liệu từ Huế rất là nhiều, ví dụ như một số loại chả là cũng phải đặt từ ngoài Huế vào, chứ ở đây họ không làm mà họ nhờ ở ngoài Huế gia công rồi mang vô. Thì hồi sau dịch đó thì có một vài loại chả đã không còn thấy mặt ở trên cái tô này nữa, bởi vì sau dịch thì có một số chỗ thay đổi, không có cái loại chả mà mình mong muốn nữa, mà hôm nay đã có rồi nè mọi người. Dạ đặc biệt đây, nó có là cái gân da bao và nó rất là dính và nó rất là chắc nữa. Không ở đâu mà làm ngon như ở đây hết, nên người ta nhiều khi người ta phải lên đây người ta mua chả về luôn đó mọi người.
Một tô bún bò bây giờ là 45.000 nhưng mà mình thấy rất là xứng đáng, bởi vì thịt thì nhiều hơn, chả cũng nhiều hơn. Nếu mà ai không thích ăn bún bò thì vẫn còn có những món như bún riêu, mì Quảng. Ông chủ ở đây rất là dễ thương nha mọi người, làm lâu năm rồi, và mình thấy là quán này rất thích hợp cho gia đình. Nhưng mà mọi người nên nhớ là phải đi sớm sớm nha, chứ không thôi là sẽ kẹt với các đoàn du lịch vào, và trọng điểm là các ngày thứ Bảy Chủ nhật thì đông lắm. Tiệm cơm A Vũ có rất là nhiều chi nhánh nha mọi người, nhưng mà nhà mình thì đã lựa chọn ở đây tại vì mình thấy ở đây là chi nhánh đầu tiên ở Đà Lạt này và rất là được mọi người ưa chuộng, cũng như là có nhiều không gian để mình ngồi, cũng như để xe cũng thoải mái hơn là những cái khu vực khác ở trong trung tâm. Ở đường này là số 20 Huyền Trân Công Chúa nha mọi người. Khi mà mới bước chân vào tiệm cơm A Vũ, ấn tượng đầu tiên của gia đình mình đó là phong cách thiết kế theo kiểu Đà Lạt nhà xưa, với những bàn ăn hình tròn và những cái ghế đẩu bằng gỗ. Trong lúc chờ đợi món ăn á, mọi người có thể đi lấy nước. Nước thì tự phục vụ mọi người, bao gồm có nước mát và trà đá. Hồi nóng quá, cái cách này là cách ủ trà hồi xưa nè. Ở dưới quê mình á thì cái phía bên ngoài này nó sẽ là từ cái trái dừa khô luôn. Còn đây người ta đang nẹp rồi người ta ủ nước lại. Sau khi đợi một chút, mâm cơm cũng lên rất là nhanh. Ở đây mình có thể gọi một phần, không giống như cơm phần mọi người. Cơm phần thì mình gọi ra chung, nhưng mà ở đây là thành từng thố, vừa cho một người ăn. Tính ra là một phần ăn đó mọi người, nhưng mà mình gọi nhiều cái phần ăn lại thì cũng có thể là xem như là một mâm cơm. Và gia đình mình đợi một lát thì mâm cơm đã được hoàn thành, đâu đó chừng dưới 10 phút. Đây là những món mà kèm theo cái phần ăn của mình, đó là canh cà pháo, mắm ngào với lại khổ qua xào, rồi salad là những cái món mà mình ăn thêm là mình sẽ được cơ thêm đó mọi người. Cho nên là một phần ăn như vậy rất là giá trị. Kiểu như là mình thích ăn thịt bò xào, thịt kho tiêu ăn cũng ngon, rồi canh và trứng đều ăn rất là ngon và rất là bắt miệng nha mọi người. Cho nên là mình rất là thích chỗ này, nhất là cơm nấu rất là nở và ngon. Nhà mình là ăn hết dĩa luôn rồi. Mình rất thích tinh thần của vị chủ quán ở đây. Đó là xây dựng một chuỗi hệ thống tiệm cơm chống phá giá dành cho du khách. Bởi vì nhiều khi người dân Đà Lạt có nhiều người từ tứ xứ đổ về và họ làm ăn kinh doanh và họ đội giá lên rất là cao. Thì tiệm cơm đây theo phương châm là bình ổn giá, không đổi giá. Tiệm cơm A Vũ là cái chuỗi tiệm cơm như mọi người thấy đó, và là cơ sở có thể nhượng quyền nha mọi người có thể liên hệ để mà nhượng quyền nếu muốn. Bây giờ đã có 5-6 chi nhánh, với lại chi nhánh đầu tiên kể như là đã 6 chi nhánh ở Đà Lạt rồi, mà không có sợ đi Đà Lạt mà bị đói bụng nha. Để mà phục vụ cho mỗi ngày thì tiệm cơm nó thay đổi món mặn mỗi ngày nè. Mọi người có thể tham khảo trên hình, tại vì nó sẽ thay đổi theo tháng hoặc là đến theo quý lận, cho nên là nó sẽ giữ nguyên như vậy. Mình có thể tham khảo trước khi mình tới để mà mình lựa chọn cái món mình yêu thích. Mong là mai mốt mọi người lên Đà Lạt ăn thì có nhiều tiệm cơm ngon, rẻ và đúng giá. Sau khi ăn cơm trưa thì gia đình mình bắt đầu từ Đà Lạt về Sài Gòn. Trước khi về thì gia đình mình ghé mua bánh mì nhân ngãi. Bánh mì gà ở đây thì là không cần phải bàn rồi, rất là ngon mọi người. Và khi mà về tới Bảo Lộc á, thì gia đình mình sẽ ghé Trà Trăm Anh để dừng chân, cũng là địa điểm mình đang quay đây. Ở đây mình sẽ ăn luôn bánh mì gà mọi người. Ở đây có một cái công thức bí truyền gì đó mà mình rất thích ăn quán bánh mì nhân ngãi, và lúc nào về cũng phải mua hết mọi người. Nhưng mà lưu ý mọi người nha, bánh mì gà chỉ bán buổi sáng thôi. Tuy tiệm bánh mì nhân ngãi bán từ sáng đến chiều tối, nhưng mà từ buổi trưa trở đi là không còn bán bánh mì gà nữa.
Vậy là gia đình mình vừa đi ăn một số quán cũ và cũng có một số quán mới. Mong là gia đình mình đã mang đến những thông tin hữu ích đến cho mọi người. Mọi người nhớ đăng ký kênh Gia đình Vivu để đồng hành cùng với gia đình mình nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.